ตั้งแต่ก็จ้าสนาเพื่อจะดาchưa lo thế này ô son tuy nhiên là đó son tuy nhiên cái nào à cái sửa sa là việc gì nó việc gì yeah là xét gì về lau ở cái kia cho mày cháu ra cho mày không mẹ nhiệt độ nhiệt đi có xét thì ta làm ra là gì คนเรากับมาย่างตามา3 มื้อ 3 คืนมาหาพี่น้องอยู่นี่